Xin kính chào quý bà con nông dân, công ty Việt Nam Nông nghiệp sạch xin giới thiệu đến quý bà con sản phẩm phân bón lá hữu cơ trung vi lượng dạng Chilex hợp chí Organo. Đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu về các thành phần chính của sản phẩm. Chất hữu cơ là 10%, magie 1,3%, lưu hình 1,3%, kẽm là 2.000 ppm, sắt 20.000 ppm, mangan 15.000 ppm, đồng 5.000 ppm, bo là 1.000 ppm, molybden là 500 ppm. Tiếp theo là về tính năng và tác dụng của sản phẩm như sau. Bên cạnh đạm, lân, kali, chung vi lượng là thành phần dinh dưỡng nền tảng đóng vai trò quan trọng cho mọi giai đoạn phát triển của cây trồng, thì hợp chí organo cung cấp trung vi lượng dạng chelate trên nền hữu cơ, giúp cây trồng hấp thu nhanh, hiệu quả cao, giúp cây phát triển toàn diện mọi giai đoạn tược tốt lá xanh dày bông to trái lớn mẫu mã đẹp tăng sức chống chọi với thời tiết khắc nghiệt như hạn mặn, hạn nắng nóng, rét hại, chống thiếu hụt trung vi lượng, gây vàng lá, cháy mép lá, rụng bông, rụng trái, trái sần sùi và kém chất lượng. Để biết thêm chi tiết về liều lượng và cách sử dụng đối với từng loại cây trồng, quý bà con nông dân gọi về hotline 0919 817 033 để được đội ngũ kỹ sư nông nghiệp tư vấn kỹ thuật miễn phí. Và để mua hàng, quý bà con nông dân có thể để lại số điện thoại bên dưới phần bình luận hoặc gọi về số điện thoại đã được kim trên bài viết hoặc video này. Cảm ơn quý bà con nông dân đã theo dõi video. Xin kính chào và hẹn gặp lại.